Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 21 Thần ấm Vương tọa, sau khi đến Ngải Mỹ Thành, Long Hạo Thần đã cùng Lâm Hâm kết giao ngay sau khi gắn buôn lại sắp bích lục sang ma đao với giá gấp 3 lần phòng đấu giá. Mắt thấy thiếu niên chớp mắt tuổi trẻ tài cao, tính tình hòa nhã, Lâm Hâm như nhìn thấy tương lai của chính mình. Vì vậy, hắn đã mời Long Hạo Thần, Lý Khinh và Lâm Giai Lộ tham gia phòng đấu giá. Bản thân Lâm Hâm chính là ma pháp sư, cho nên có thể thấy hắn ta là một người giàu có. Với tư cách thành viên VIP trong hội đấu giá, không chỉ đan dược hắn bán ra kiếm được khá khá, mà khi mua đồ còn được giảm giá 10%. Mắt thấy Hạo Thần tỏ ra vô cùng ngạc nhiên với cái giá trên trời của đan dược, Lâm Hâm đã đề nghị cùng Long Hạo Thần tham gia một cuộc đổ ước. Với tư chất của Hạo Thần, Lâm Hâm tin rằng hắn sẽ lọt top 3 trong kỳ thi tuyển chọn liệp ma đoàn lần này. Đến lúc đó, Hạo Thần chỉ cần cho hắn một slot làm đồng đội là được. Nếu đồng ý thì 3 bình đan dược và thuốc tăng lực phiên bản giới hạn quý nhất của hắn sẽ thuộc về Long Hạo Thần. Hạo Thần dĩ nhiên không tin bản thân mình có thể lọt top 3, dù sao đại lục rộng lớn, nhân tài vô kể, hắn sao có thể cơ chứ. Nhưng là tên Lâm Hâm này đúng là xèo mỏ, sau 5 lần 7 lượt gạ gẫm hắn đã thuyết phục được Long Hạo Thần tham gia cuộc đổ ước này. Thấy Long Hạo Thần liên tục bị tên tóc xanh không rõ lai lịch kia dụ dỗ, Lý Khinh không khỏi bực mình, chẳng biết tương lai sẽ ra sao, nhưng cứ mỗi lần nàng và Lâm Hâm hội ngộ là y như rằng lại cãi nhau như chó với mèo. Đang lúc cả hai nhìn nhau bằng ánh mắt trìu mến từ hàng ngàn tia lửa điện, thì bất giác Hạo Nguyệt xuất hiện, đồng thời hướng phía Long Hạo Thần tỏ ra vô cùng kích động. Lúc này, trên đài đấu giá đã thay đổi một cỗ xe đẩy. Hoàng kim xe bên trên để đó một thạch cầu lớn cỡ đầu người. Trên thạch cầu mơ hồ có thể chứng kiến có một ít hoa văn xanh biếc. Trên đài thiếu nữ xinh đẹp tinh tuyển đang giới thiệu. Vật phẩm đấu giá này thoạt nhìn không ngờ giống như là một quả thạch cầu bình thường, nhưng bất luận ma pháp dò xét loại gì đều không thể rót vào trong đó. Toàn bộ mặt ngoài thạch cầu không chỗ ngăn cách, trừ phi đập vỡ được mặt ngoài, nếu không coi như là cường đại cửu giai chức nghiệp giả cũng không cách nào biết được tình huống trong đó. Duy nhất có thể khẳng định chính là trong quả thạch cầu này có linh lực chấn động ra. Hạo Nguyệt đột nhiên xuất hiện cũng không phải bị hắn triệu hoán mà đến, mà là Hạo Nguyệt tự hành truyền tống tới. Điểm này đã vượt ra khỏi phạm trù binh đảng khế ước, hiển nhiên là tác dụng huyết khế. Mà Hạo Nguyệt đúng thời điểm quả thạch cầu bị đẩy lên đài hướng Long Hạo Thần phát ra tín hiệu vội vàng. Tự hồ thạch cầu này đối với nó cực kỳ trọng yếu. Nhìn xem Tiểu Quang cùng Tiểu Hỏa hai mắt tỏa quang mang, một bộ dáng không được vật ấy, thề không bỏ qua. Long Hạo Thần thật sự bất đắc dĩ. Hắn vừa mới có 2.000 kim tệ, không phải chia cho những người khác, làm sao có 1 vạn kim tệ mua thứ này à? Thấy Long Hạo Thần khó xử, muốn mượn tiền của Lâm Hâm. Lúc này, Lâm Giai Lộ đã đứng ra thanh toán. Chỉ bằng việc 5 lần 7 lượt cứu nàng khỏi tay ma thú, nàng hoàn toàn có lý do để trả ơn cho hắn. Lâm tỷ tỷ, ta... Long Hạo Thần lo lắng, có muốn cự tuyệt lại bị Lâm Giai Lộ mang tay để chặt miệng. Cái gì cũng đừng nói, chẳng lẽ ngươi cảm thấy cái mệnh này của tỷ tỷ còn không đáng giá 1 vạn kim tệ sao? Sau cùng, Long Hạo Thần cũng bị cưỡng chấp nhận, hắn không khỏi cảm ơn vị tỷ tỷ xinh đẹp này. Khi quả thạch cầu kia được đem đến trước mặt, Hạo Nguyệt không do dự mà trực tiếp bay đến. Một khối khám miệng thật to, ăn lấy ăn để viên thạch cầu to bằng cả người nó. Nhưng mà sau khi ăn xong, Hạo Nguyệt lại trở nên nức nở, nó truyền âm cho Hạo Thần bản thân muốn trở về thế giới của mình. Cuộc thi tuyển sắp diễn ra, mặc dù không nỡ việc Hạo Nguyệt sẽ cần hỗ trợ hắn trong chiến đấu, nhưng mà rốt cuộc Hạo Thần cũng đồng ý chúc phúc cho nó. Tiểu Quang cùng Tiểu Hỏa trong mắt toát ra mấy phần xấu khổ, bọn họ hiển nhiên cũng biết lúc này không nên rời khỏi Long Hạo Thần, nhưng trong con mắt kiên định của bọn chúng không có nửa phần biến hóa, hiển nhiên là hạ quyết tâm. Đường phân màu tím trên sống lưng Hạo Nguyệt từ từ sáng lên, hóa thành một tầng nhàn nhạt tử quang, đem thân thể của nó bao phủ ở bên trong. Nhìn Long Hạo Thần thật sâu, tử quang thu liễm lại, trong nháy mắt, thân thể Hạo Nguyệt lập tức thu nhỏ lại, trở về không gian vốn dĩ của nó. Sau khi tới Thánh Thành, gặp được sư phụ của mình, nhìn thấy chai tăng lực trong tay Long Hạo Thần, Dạo Hoa vô cùng ngạc nhiên. Tranh tài cuối cùng đã tới, vào sáng sớm, Dạo Hoa mang theo 2 người tới Thánh Minh Đại Thí Luyện Trang. Đúng lúc này, bọn họ lần nữa chạm mặt cha con Quỷ Vũ. Mắt thấy bọn họ cố ý gây khó dễ, Dạo Hoa ánh mắt lạnh lẽo, thản nhiên nói: "Người tốt nhất nên cầu nguyện nhi tử của ngươi không gặp phải Hạo Thần." Nói xong câu đó, mang theo Long Hạo Thần cùng Lý Khinh tiến vào bên trong. Quỷ Ảnh cũng không chịu thua kém, hắn thản nhiên đáp trả: "Người phải lo lắng mới chính là ngươi." Dạo Hoa cước bộ hơi ngừng, cũng không quay đầu lại lên tiếng: "Còn nữa, đem mặt của ngươi rửa cho sạch, để tránh đến lúc đó làm bẩn tay ta." "Ngươi!" Quỷ Ảnh giận tím mặt, suýt nữa nổi sung lên. Đến đây thì cũng hết tập 22 Thần ấm Vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.